Chào các bạn thân mến. Trong video 4 cách vượt qua hoang mang và nghi ngờ ở bản thân, tôi đã chia sẻ về một ý, đó là trong chúng ta luôn có một bức tranh, một hình mẫu lý tưởng mà mình muốn trở thành, mà mình hướng tới. Đó có thể là bất kỳ một ai đó cụ thể mà chúng ta thầm ngưỡng mộ, hoặc là tổng hợp của tất cả những gì mà chúng ta ngưỡng mộ ở nhiều người mà ta gọi chung là thần tượng. Và vì thế, ta cố gắng vươn lên để phát triển bản thân, ta cầu toàn và đồng thời ta cũng khắt khe, ít hài lòng với chính mình hơn. Sự khắt khe về bản thân vừa đủ sẽ có tác dụng cân bằng và thúc đẩy, nhưng nếu quá khắt khe và quá cầu toàn thì sẽ mang tác dụng ngược. Nó sẽ khiến ta tự ti, áp lực, bi quan và không hạnh phúc vì bản thân luôn đòi hỏi ở mình quá nhiều và luôn không hài lòng về mình. Có lẽ nhiều bạn đã từng nghe đến câu nói nổi tiếng của nhà hiền triết người Hy Lạp sống vào những năm 470 trước công nguyên, Socrates, rằng tôi biết rằng tôi không biết gì cả. Câu nói này thường được nhắc đến khi người ta muốn trích dẫn ý nói về đức tính khiêm nhường, không ngừng học hỏi, tìm tòi, và là dẫn chứng điển hình của việc con người càng giỏi, càng hiểu biết sẽ cảm thấy mình nhỏ bé trước sự vô tận mênh mông trong đại dương tri thức của cuộc đời. Khi sinh ra, chưa hiểu gì về thế giới này, chúng ta hoàn toàn hài lòng về bản thân mình, bởi không hề biết rằng có nhiều thứ phải học ở ngoài kia. Sau đó chúng ta nhận ra rằng ta thực ra phải bắt đầu từ con số 0. Ta thực ra không biết gì cả. Và sự hài lòng được đan xen bởi sự lúng túng và nghi ngại về bản thân mình. Đến khi ta bắt đầu học và biết làm một số việc như là buộc dây giày hay là đi xe đạp, chúng ta vui mừng hài lòng về thành tựu của bản thân và nhận ra rằng mình đã biết thêm một số thứ và có khả năng học hỏi nếu như mình muốn. Nhưng rồi sau đó, những thứ học được trở thành kỹ năng, thành thói quen và ta làm nó dễ dàng mà không phải dụng công. Ta lại nhận thấy rằng những thứ ta biết thật là bình thường và nhỏ bé, là những thứ mà ai cũng có thể biết và có thể làm được. Và ta trở về với quy trình ban đầu, đó là không hài lòng và nghi ngại về chính mình. Cứ như vậy, chúng ta không nhận thức rõ và quên mất rằng mình giỏi như thế nào, mình đã học, mình đã biết những gì. Sự nghi ngại, tự ti vào bản thân tăng lên khi ta thường so sánh mình với người khác, khi ta không nhận được sự khích lệ, công nhận từ xung quanh hay thiếu hụt tình cảm yêu thương. Vậy làm sao để lấy lại sự tự tin vào chính mình? Làm sao để tin vào khả năng của mình, để thoát ra khỏi nếp nghĩ rằng ta không đủ giỏi? Các bạn thân mến, không còn cách nào khác là chúng ta phải đánh thức, phải thức tỉnh ý thức của mình bằng tất cả những bằng chứng mà chúng ta có. Hãy viết ra tất cả những gì mà bạn biết, mà bạn đã học, đã đạt được cho đến thời điểm này. Từ việc bạn biết đi, biết chạy nhảy, leo trèo, biết đọc, biết viết, những thứ đã được tự động hóa trong bạn, cho đến việc bạn nấu ăn, biết làm vườn, biết sửa chữa, đi chợ, đi mua đồ, hay chơi nhạc cụ, chơi một môn thể thao và hàng dài các kỹ năng, các hiểu biết mà có khi cần đến cả một quyển sổ mới có thể liệt kê ra hết được. Có thể bạn sẽ cảm thấy thật buồn cười với những điều tôi vừa chia sẻ, nhưng mấu chốt vấn đề là ở chỗ đó. Bạn đã quên mất rằng để đi được, bạn đã phải trải qua một hành trình đầy kiên nhẫn ra sao, bắt đầu bằng việc tập lẫy, tập bò, tập ngồi, đứng dậy và chập chững những bước đi đầu tiên như thế nào. Trong cả một năm trời luyện tập đó, bạn đã ngã không biết bao nhiêu lần, thậm chí có cú ngã khiến bạn phải nhập viện. Nhưng bạn đã không từ bỏ và tiếp tục luyện tập nhiều năm cho đến khi bạn có thể đi một cách vững chãi, có thể thoải mái chạy nhảy và cho đến bây giờ đã đi đến nhiều nơi bằng đôi chân của mình, đã để lại sau lưng mình một quãng đường dài mà có lẽ nếu ngồi tính lại, bạn sẽ không thể tưởng tượng nổi là mình đã đi xa được như vậy. Không phải điều gì đối với bạn bây giờ trở nên quá bình thường và đương nhiên thì đã từng dễ dàng với bạn trong quá khứ. Tôi không khuyến khích sự thổi phồng, tự huyễn hoặc hay tự tin thái quá đến mức vĩ cuồng bản thân. Nhưng tự nhìn nhận mình một cách công bằng là điều nên làm để chúng ta có thêm sức mạnh nội tại mà tiếp tục cố gắng và sống một cuộc đời đáng sống. Đó là điều mà tôi mong ước sẽ đến với tất cả các bạn, đặc biệt với những ai đang nghe những lời chia sẻ này. Và nếu như bạn thấy video này hữu ích, hãy bấm nút like và nhớ hãy theo dõi kênh Hà Vũ để nhận được thông báo khi có video mới. Đây cũng là dự định tôi sẽ làm trong năm tới, sẽ tiếp tục chia sẻ những hiểu biết, kinh nghiệm của mình về các đề tài phát triển bản thân, về các kỹ năng hiểu biết để có một cuộc sống hạnh phúc, trở thành những bậc cha mẹ hạnh phúc, có thể phát huy năng lực,
tự tin vào chính mình trên hành trình nuôi dạy những đứa con khỏe mạnh, hạnh phúc và thành công. Cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây cùng với tôi. Chúc các bạn một ngày mới đầy tự tin và an vui. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.